Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn món bánh bông lan kem dừa nướng đang rất hot dạo gần đây, phiên bản của mình. Theo như mình tìm hiểu thì phần kem dừa nướng trong món bánh này là biến tấu từ món trà sữa kem dừa nướng. Lớp kem được đánh từ kem tươi với bột kem trứng và các nguyên liệu khác như là sữa, nước cốt dừa, vân vân và thêm phần topping dừa nướng. Nói chung là món kem gì ăn với bánh bông lan thì cũng đều ngon cả. Mình muốn đu chen làm món bánh này, nhưng mà thực sự ở Pháp mình không thể kiếm được bột kem trứng Đài Loan. Vì thế mình đã thử nghiệm và có riêng một công thức mà mình sẽ chia sẻ với các bạn trong video này. Đó là món kem trứng dừa làm với trứng mà mình rất thích vì nó mịn, mượt, béo và đậm mùi dừa. Mình sẽ bắt tay vào làm ngay sau đây. Mà không chỉ có bột kem trứng, mình cũng không kiếm được loại dừa nướng mà mọi người dùng cho món bánh này. Vậy nên mình làm phiên bản của riêng mình. Các nguyên liệu mình cần như sau. Nếu các bạn đã nhận ra thì đây đúng là cách làm của món bánh núm dừa mình đã chia sẻ trên kênh. Trong bát mình có một lòng trắng trứng khoảng 38g. Mình đánh bông ở tốc độ 2/5. Đến khi lòng trắng bông mình không còn nhìn thấy các bọt khí to nữa thì mình cho vào từ từ 12g đường. Mình đánh đến khi lòng trắng bông cứng. Khi này thì mình cho vào 45g dừa vụn khô, trộn đều nhẹ nhàng. Khi dừa vụn đã được trộn đều với lòng trắng, mình cho nó vào khay nướng có lót sẵn giấy nến chống dính. Mình dàn cho nó tương đối mỏng. Mình dùng một miếng nhựa, miếng này để mình nhào bột đấy các bạn, để mình băm qua một lượt, để sau này khi mà vụn dừa đã được nướng thì mình sẽ làm vụn nó được dễ hơn. Sau đó mình cho khay vào lò nướng ở 120 độ C, mình sẽ để hai lửa trên dưới không có quạt, mình nướng trong khoảng 1 tiếng đồng hồ. Khi dừa đã giòn và vàng đều thì mình sẽ mang ra và đập vụn. Phần dừa này rất thơm và siêu giòn, nó sẽ không bị dai cứng như khi mình nướng dừa không. Mà khi mình cho dừa nướng này lên kem nó cũng giữ được độ giòn trong một khoảng thời gian nhất định. Dừa này mình có thể bảo quản trong hộp kín ở nhiệt độ phòng lên đến 1 tháng nhé. Tiếp theo mình sẽ làm phần bánh bông lan, nguyên liệu mình cần như sau. Hôm nay mình dùng công thức cốt bánh gato Hồng Kông cơ bản. Mình có thêm bột cốt dừa để thêm một chút mùi dừa cho bánh. Bột cốt dừa là nguyên liệu khá rẻ và dễ kiếm ở Việt Nam. Mình để hình ảnh sản phẩm các bạn có thể tham khảo trong phần mô tả video nhé. Các bạn cũng có thể dùng cốt bánh trà sữa vì món kem dừa nướng vốn là uống cùng trà sữa mà. Công thức cốt bánh trà sữa thì mình đã chia sẻ trên kênh. Trước khi làm bánh thì mình cần làm nóng lò ở 150 độ C, hai lửa trên dưới không có quạt. Đầu tiên mình sẽ cần tách riêng lòng trắng và lòng đỏ của hai quả trứng lớn. Mình dùng trứng 55 đến 60g một quả tính cả vỏ. Mình cho vào lòng đỏ 24g dầu ăn. Ba mươi g sữa tươi không đường. Sau đó mình cho vào 10g bột cốt dừa và 20g bột ngô. Mình trộn đến khi không còn thấy vụn bột. Sau đó mình dây vào 30g bột mì số 8. Nếu các bạn muốn dùng bột mì đa dụng thì ta sẽ dùng 25g bột ngô và 25g bột mì đa dụng. Khi hỗn hợp đã mịn thì mình để qua một bên, mình sẽ không trộn quá nhiều để tránh làm cho bột bị dai. Sau đó mình sẽ đánh lòng trắng trứng. Mình cho vào một xíu muối. Mình đánh ở tốc độ 2 cho nó nổi bọt. Sau đó mình cho vào 1/8 thìa cà phê cream of tartar.
Nguyên liệu này giúp cho lòng trắng bông tốt và ổn định hơn. Các bạn cũng có thể thay bằng 1/4 thìa cà phê nốt cốt chanh hoặc là giấm trắng. Ta tiếp tục đánh. Khi mà trứng tương đối bông mà mình không còn nhìn thấy cái bọt khí to nữa thì mình cho từ từ 40g đường vào. Sau khi cho hết số đường thì mình tiếp tục đánh đến khi lòng trắng bông cứng. Mình sẽ đánh đến khi lòng trắng bông cứng. Khi nhấc cái đánh lên, lòng trắng có thể rung rinh hoặc kéo theo dẻo nhưng mà không bị oặt xuống là được nhé. Khâu đánh lòng trắng này rất quan trọng để cho bánh nở tốt. Nếu lòng trắng không được đánh đủ thì bột sau khi trộn sẽ bị xẹp. Còn nếu nó bị đánh quá lâu thì sẽ bị khô, lợn cợn, khó trộn và hỗn hợp. Mình trộn lòng trắng và hỗn hợp lòng đỏ làm 3 lần. Lần đầu mình sẽ trộn thoải mái cho hỗn hợp lòng đỏ được mềm ra. 2 lần tiếp theo mình sẽ trộn nhẹ tay theo kiểu hất ngược từ dưới lên để cho hỗn hợp bột không bị xẹp. Khi bột đã được trộn đều thì mình đổ vào khuôn. Mình dùng khuôn tròn đáy rời đường kính 15cm. Mình lót giấy nến đáy khuôn. Đây là khuôn không chống dính và mình cũng không chống dính thành khuôn để cho bánh nở nó sẽ bám vào thành. Mình sẽ ngay lập tức cho bánh vào lò nướng. Ta sẽ nướng bánh trong vòng 45 phút. Chi tiết hơn về cách làm, cách nướng cũng như bắt lỗi khi làm bánh gato Hồng Kông, các bạn có thể xem chi tiết trong video mình đã chia sẻ trên kênh. Sau khi bánh chín, mình sẽ để bánh nghỉ trong lò khoảng 3 phút. Sau đó mình lấy bánh ra và ngay lập tức thả bánh rơi tự do từ độ cao 30 đến 50cm. Việc làm này giúp cho bánh của mình bớt bị xẹp. Khi bánh nguội bớt thì mình lấy bánh ra và để bánh nguội hoàn toàn trên rack. Khi bánh nguội mà chưa dùng đến thì các bạn nên đậy kín để tránh làm cho bánh bị khô nhé. Tiếp theo mình sẽ chia sẻ với các bạn món kem trứng dừa. Nguyên liệu mình cần như sau. Đầu tiên mình sẽ cho vào nồi 100g nước cốt dừa, 100g sữa tươi không đường và 40g bột cốt dừa. Mình bắc lên bếp đun ở lửa nhỏ để bột cốt dừa tan hoàn toàn và hỗn hợp ấm nóng. Trong bát mình có 3 lòng đỏ trứng. Mình cho vào 20g đường, một xíu muối. Tiếp theo mình cho vào 10g bột ngô. Mình cho một nửa hỗn hợp sữa trong nồi vào bát, trộn đều. Sau đó mình đổ ngược lại vào nồi. Mình bắc lên bếp đun ở lửa nhỏ, vừa đun vừa khuấy đều. Mình sẽ nấu đến khi hỗn hợp đặc sệt như thế này thì mình bắc xuống. Mình cho ra bát. Bọc phần kem trứng bằng mỏng bọc chịu nhiệt, sát mặt kem để cho nó không bị tạo màng. Mình để kem nguội hoàn toàn trước khi dùng. Mình cho vào bát 100g kem tươi whipping cream, 100g sữa tươi không đường và 80g bột whipping cream. Đầu tiên mình đánh bông ở tốc độ thấp nhất,
để cho phần bột không bị bay lung tung. Sau đó mình sẽ tăng lên tốc độ 2/5. Các bạn có thể thay tất cả bằng 200g kem tươi whipping cream cộng với 10g đường, hoặc là 100g kem tươi whipping cream và 100g kem topping cream. Một số kết hợp khác mà các bạn có thể tham khảo thì mình sẽ để trong phần mô tả video. Khi mà mình dùng whipping bột hoặc là topping thì kem nó sẽ có độ bóng hơn một chút. Khi mà kem đã bông mềm thì mình cho phần kem trứng đã để nguội vào. Đánh đều ở tốc độ thấp nhất. Các bạn thấy là kem của mình bây giờ đã rất mịn mượt và mình có thể dùng ngay lập tức. Mình có thêm vào một thực phẩm màu vàng để cho kem có màu vàng tươi, giống như phần kem trứng mình làm topping trà sữa. Để có màu vàng thì mình cũng sẽ có cách khác, đó là thay bột ngô trong công thức bằng 10g bột sư tử. Tuy vậy mình muốn kem thơm mùi dừa đặc trưng hơn, vậy nên mình sẽ không dùng bột sư tử trong công thức này. Vậy là phần kem trứng dừa đã hoàn thành. Phần kem này nếu các bạn muốn làm cho nó đặc hơn thì mình sẽ đánh thêm vào bột whipping cream. Nếu mà các bạn muốn nó lỏng hơn thì mình sẽ thêm sữa. Công thức này sẽ vừa cho 2 cốt bánh bông lan mình đã chia sẻ. Để ghép bánh thì mình có thể đổ xen kẽ bánh bông lan và sốt vào hộp hoặc là bát. Rắc thêm dừa mình đã nướng. Hoặc là mình đổ trực tiếp sốt lên trên bánh. Mình cũng có thể dùng kem này làm topping trà sữa. Khi pha trà thì mình sẽ không cần dùng quá nhiều bột béo vì phần kem cũng đủ ngậy rồi. Như mình thì mình pha 2g trà túi lọc với 150g nước sôi. Mình có thêm vào 5g bột béo và 25g sữa đặc có đường. Vậy là món bánh của mình đã hoàn thành. Hy vọng là các bạn sẽ thích công thức này nhé. Món bánh các bạn muốn mình làm tiếp theo là gì? Hãy để lại bình luận bên dưới, cho mình một like và đăng ký kênh để nhận được thông báo khi mình ra các video tiếp theo nha. Hẹn các bạn trong video tới trên kênh.